Việt Nguyễn mến chào cô chú cùng anh chị em. Hôm nay mình chia sẻ 2 cách bảo quản ớt. Những cái trái ớt nếu mình để trong tủ lạnh phải chừng 5-10 ngày thôi là cái ớt nó sẽ bị hư. Nhưng mà với cái cách hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ đó, mình để cả năm luôn mà bảo đảm nó cũng không có bị hư. Như lúc này cái giá ớt nó rất là rẻ, nửa ký mà có 10 mấy ngàn à. Mình cắt bỏ bớt cái phần cuống để nó không có chiếm diện tích trong cái phạm vi mình bảo quản. Mình làm theo cách này nè, mình để cả năm luôn, nó cũng không có bị hư. Mình có thể rửa trước rồi mình cắt bỏ cái phần cuống, còn không giờ mình cắt xong, giờ mình rửa. Cho nước vô rửa, mình cho thêm một tí xíu muối nữa, giờ mình khuấy lên. Mình ngâm cái ớt này trong nước muối khoảng 5 đến 10 phút để nó loại bỏ hết những tạp chất và thuốc trừ sâu. Ớt ở đây mình ngâm được 10 phút rồi, bây giờ mình sẽ vớt ra. Vớt ra xong, anh chị em mình rửa qua nước sạch 1 đến 2 lần. Có nhiều bạn nói ớt nó đâu có bao nhiêu tiền đâu, bảo quản chi mất công, chỉ cần chạy ra chợ là 2.000 mua quá trời. Nhưng mà nhiều lúc mình đi chợ cái mình quên, mà mình bảo quản ớt theo cách này, trong gia đình mình lúc nào cũng có ớt tươi để dùng. Giờ cái ớt ở đây mình cần phải để cho nó thật là ráo rồi mình mới bảo quản. Tiếp theo mình sẽ sử dụng muối hạt. Bình thường mình bảo quản ớt thì mình dùng khoảng 50 gram thôi. Nhưng mà hôm nay Việt Nguyễn rang nhiều một chút để dành làm muối ớt luôn. Bây giờ cái phần muối hạt này mình cần phải rang khô. Anh chị em mình rang cái muối này, khi mình nghe nó nổ lách tách thì mình sẽ tắt bếp. Mình sử dụng cái muối hạt mình rang khô như vậy. Nó có nhiệm vụ hút ẩm cái trái ớt, và cái trái ớt của mình bảo quản nó được khô ráo, nó không có ra nước. Muối ở đây nó nổ tách rồi, giờ mình tắt bếp mình để nguội luôn. Cái muối hạt mình phải để nó thật là nguội nha. Nếu mà cái muối nó còn nóng nó sẽ làm chín cái trái ớt và mình sẽ bảo quản không có được lâu. Tiếp theo mình sẽ sử dụng 50 gram tỏi. Mình cho tỏi vô để nó thơm. Cái trái ớt trước khi mình bảo quản mình phải để cho nó thật là khô ráo. Nếu nó chưa có được khô thì mình lấy cái khăn mình lau cho nó thật là khô. Mình sẽ bảo quản ớt trong cái hũ thủy tinh. Cái hũ thủy tinh mình rửa sạch xong, mình phơi cho nó khô. Giờ mình sẽ cho ớt vô. 500 gram ớt này mình sẽ chia ra làm 2 cách. Cô chú anh chị mình thấy cái cách nào nó thuận tiện thì mình sẽ thực hiện. Mình cho một lớp ớt rồi mình cho một lớp tỏi. Giờ mình múc vô đây 2 muỗng canh muối hột. Cứ mình cho một lớp ớt rồi tỏi, rồi mình lại cho một lớp muối. Rồi cũng tùy theo cái số lượng ớt. Nếu anh chị mình bảo quản ớt nhiều thì mình lại cho nhiều muối hơn một chút. Mình bảo quản ớt bằng cái muối hạt cái muối hạt nó không có tiếp xúc trực tiếp với cái trái ớt nên nó không có ra nước. Nếu mình sử dụng cái muối bọt thì nó sẽ tiếp xúc với trái ớt và nó sẽ ra nước. Mình bảo quản ớt theo cách này, cái hũ ớt của mình nó rất là khô ráo, mà cái ớt của mình thì nó rất là tươi. Giờ mình múc thêm 2 muỗng canh muối cho lên trên cái bề mặt. Lúc đầu tới giờ mình múc 4 muỗng canh muối, tương đương khoảng 50 gram. Giờ mình sẽ đậy nắp lại và mình sẽ cho vào ngăn mát tủ lạnh mình bảo quản. Với cái cách này thì trong gia đình lúc nào cũng có ớt tươi để dùng hết. Và bây giờ đến cách thứ hai, mình sẽ bảo quản ớt bằng dầu ăn. Mình sẽ cho dầu ăn vô cái phần ớt này khoảng nửa muỗng canh dầu. Mình cho cái lượng dầu vừa đủ để nó áo cái phần vỏ của trái ớt. Cái trái ớt nó được bảo vệ bởi một cái lớp dầu mình bảo quản cách này nó sẽ được rất là lâu. Giờ mình cũng cho ớt vô trong cái hũ thủy tinh luôn. Với 2 cái cách bảo quản ớt này thì cô chú anh chị em mình thấy cách nào thuận tiện thì mình sẽ thực hiện theo. Trong nhà mình lúc nào nó cũng có cái hũ ớt bảo quản theo cách này Cứ hết cái hũ này mình sẽ làm tiếp một cái hũ nữa mình cho vô. Mình đậy nắp lại, mình có thể bảo quản trong ngăn đông hoặc là ngăn mát. Nếu mà ngăn mát thì mình bảo quản được 2 tháng, còn nếu ngăn đông thì mình để cả năm luôn. Nếu mình để ngăn đông là khi mình lấy ra ớt nó vẫn tươi, không có bị dính chùm. 2 cái hũ ớt ở đây Việt Nguyễn để trong ngăn đông 1 ngày rồi nè. Bây giờ mình lấy ra,
để cô chú anh chị mình xem nha. Nếu bình thường mình cho vào ngăn đông á, là ớt nó hay bị dính chùm, nó đông đá lại lắm. Nhưng mà với cái cách bảo quản này á, là ớt không có bị đông đá. Khi mình lấy ra, cái trái ớt nó vẫn tươi ngon mà nó tách rời ra, không có bị dính chùm. Gấp từng cái trái ớt ra rất là dễ dàng, nó không có bị đông đá lại nè. Nó vẫn còn giữ lại cái độ tươi ngon, y như là ớt mới mua vậy đó. Cái hũ ớt mà mình bảo quản bằng dầu ăn á, nó cũng tách rời ra từng trái nè. Nhìn thích ghê chưa, không có bị dính chùm lại. Để bây giờ Việt Nguyễn cho hai cái hũ ớt ra dĩa luôn, cô chú anh chị mình xem nha. Trái nào trái nấy nó tách rời ra mà còn tươi trong luôn, y như là ớt mới mua vậy đó. Còn nếu mà gia đình mình dùng ớt thường xuyên á, thì mình để ngăn mát thôi. Mình để ngăn mát mình bảo quản cũng được 2 tháng á. Cái hũ ớt bảo quản bằng dầu ăn, nó cũng tươi trong như là mình bảo quản bằng muối vậy đó. Trái nào cũng đỏ đẹp hết trơn hết á. Hai cách bảo quản ớt này, cô chú anh chị em mình thấy cách nào thuận tiện á, thì mình sẽ thực hiện. Nó có một cái lớp trắng ở ngay trái ớt á, là do có một cái lớp phủ của dầu ăn. Và video Việt Nguyễn chia sẻ hai cách bảo quản ớt hôm nay đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Việt Nguyễn xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.